Xin chào tất cả các bạn. Cảm ơn các bạn đã vào channel này. Hôm nay mình sẽ bàn về chủ đề tuổi thân. Làm cách nào cho chúng ta không bị rơi vào tâm trạng yếm thế. Tuổi thân là một khái niệm đặc trưng trong văn hóa Việt Nam, mô tả tâm trạng của người cảm thấy buồn bã và thất vọng về số phận, về bản thân mình hoặc về cuộc sống nói chung. Đây là trạng thái tâm lý phổ biến, có thể xuất phát từ nhiều nguyên nhân khác nhau, như sự so sánh với người khác, không đạt được những mục tiêu cá nhân, hoặc gặp phải những khó khăn và thất bại trong cuộc sống. Trong xã hội hiện đại, áp lực từ các tiêu chuẩn xã hội và cuộc sống hiện đại thường khiến mọi người cảm thấy áp đặt và bất mãn với bản thân. Cảm giác này có thể được kích thích bởi những tiêu chí về thành công, vẻ đẹp, sự giàu có hoặc các tiêu chuẩn về hạnh phúc cá nhân. Khi không đạt được những tiêu chuẩn này, người ta dễ dàng rơi vào tình trạng tủi thân, cảm thấy bất lực và thất bại. Thêm vào đó, sự so sánh với người xung quanh cũng có thể làm tăng thêm cảm giác tủi thân. Trong một xã hội phương Tây, nơi cạnh tranh và sự tự do cá nhân được đặt lên hàng đầu, việc so sánh bản thân với người khác có thể dẫn đến sự tự ti và thiếu tự tin. Đặc biệt là trong thời đại của mạng xã hội, khi mọi người thường chỉ chia sẻ những khía cạnh tích cực của cuộc sống, cảm giác tủi thân có thể trở nên phổ biến hơn bao giờ hết. Tuy nhiên, việc cảm thấy tủi thân cũng có thể mang lại cơ hội cho sự phát triển cá nhân và tự nhìn nhận. Qua việc đối mặt và vượt qua cảm giác này, mỗi người có thể học được nhiều về bản thân hơn, hiểu rõ hơn về những giá trị và mục tiêu cá nhân của mình. Đồng thời, điều này cũng khuyến khích sự đồng cảm và sự nhìn nhận từ người khác, giúp mọi người cảm thấy được chấp nhận và đánh giá cao hơn trong cộng đồng. Tóm lại, tủi thân là một trạng thái tâm lý phổ biến trong xã hội hiện đại, thể hiện thất vọng về bản thân và cuộc sống. Tuy nhiên, qua việc đối mặt và vượt qua cảm giác này, mỗi người có thể tìm thấy cơ hội để phát triển cá nhân và tìm kiếm sự tự chấp nhận và hạnh phúc trong cuộc sống. Như vậy, bằng cách nào để chúng ta có thể không bị rơi vào tâm trạng tủi thân? Trong cuộc sống, việc có tin vào Thượng Đế có thể là một phương cách hiệu quả để không bị tủi thân và tìm thấy sự an ủi và ý nghĩa trong mọi tình huống. Việc tin tưởng vào một sức mạnh vượt trội và một kế hoạch thiêng liêng từ Thượng Đế giúp chúng ta nhìn nhận cuộc sống một cách lạc quan và đầy hy vọng hơn. Thứ nhất, lòng tin vào Thượng Đế cung cấp sự an ủi và bảo vệ trong những thời điểm khó khăn. Khi gặp phải khó khăn, những người có lòng tin sâu sắc thường tìm kiếm sự hỗ trợ và sự cầu nguyện từ Thượng Đế. Sự tin tưởng rằng Thượng Đế luôn ở bên cạnh và chăm sóc chúng ta không chỉ giúp chúng ta vượt qua những thử thách mà còn mang lại cho chúng ta sự bình an trong tâm hồn. Thứ hai, lòng tin vào Thượng Đế giúp chúng ta nhìn nhận cuộc sống với một góc độ lớn hơn và chiêm nghiệm những ý nghĩa sâu sắc hơn, thay vì chỉ nhìn vào những khía cạnh trần tục và tạm thời của cuộc sống. Chúng ta có thể nhận ra rằng mọi sự kiện đều là một phần của kế hoạch thiêng liêng từ Thượng Đế. Việc này giúp chúng ta đánh giá cao hơn mỗi trải nghiệm và thách thức và tìm thấy ý nghĩa và mục đích trong mọi tình huống. Thứ ba,
Lòng tin vào Thượng Đế tạo ra sự hy vọng và niềm tin vào tương lai. Khi chúng ta biết rằng có một kế hoạch lớn hơn đang được thực hiện từ Thượng Đế, chúng ta có thể tin rằng mọi khó khăn và thử thách sẽ được giải quyết một cách tốt nhất khi có thể. Điều này giúp chúng ta tiếp tục vượt qua những khó khăn và không bị mất niềm tin trong tương lai. Cuối cùng, lòng tin vào Thượng Đế tạo ra sự ổn định và an tâm trong cuộc sống khi chúng ta biết rằng chúng ta không đơn độc và một lực lượng mạnh mẽ đang bảo vệ và chăm sóc chúng ta. Chúng ta có thể sống một cuộc sống không sợ hãi và lo lắng. Việc này giúp chúng ta tạo ra một tâm trạng tích cực và sự lạc quan trong mọi tình huống. Tóm lại, nếu có lòng tin vào Thượng Đế là một việc có lòng tin vào Thượng Đế là một phương cách hiệu quả nhất để không bị tủi thân và tìm thấy sự an ủi, ý nghĩa và hy vọng trong cuộc sống. Bằng cách này, chúng ta có thể sống một cuộc sống lạc quan và ý nghĩa hơn, vượt qua mọi thử thách và tận hưởng mọi khoảnh khắc. Xin cảm ơn các bạn đã lắng nghe và xin các bạn click subscribe button để